là ra nó quay. Chắc bọn mình chưa đi bao giờ phải không? Chợ Chiêm Hóa hả? Chợ Chiêm Hóa là ở chỗ nào? Ngay cái chợ của Trần Thị Minh đâu á? Ngày nào chỗ ngồi đấy? Ngồi siêu thị Khai Hóa. À, có cái xe ô tô mới chuyển ra đấy à? Thay nhau. Thay nhau. Sáng một ông, một chiều một ông. À. Sáng. Sao xe nó còn nằm chết đấy, nó không cần đi nữa. Vứt đến luôn, Xe vứt đến luôn. hàng nông nghiệp cơ. Xe đấy là vứt cả ngày cả đêm. Ở đấy có cần thuê đâu mà. Tụi tao bán bằng tiền à? Đấy là đường đi không? Ấy. 5.000 luôn đi cậu. Đèn quá. Đâu phải để ấy đâu. Trong 2 tháng mới có. Bán lên 4 cái đi. 4 lấy 2 Cái loại bé bé đấy. Loại 5.000 đấy. Cứ chọn ra 4 cái. Để tiết kiệm là mua. Không có túi đâu. Túi đứt là sao được cái này. Đấy, hai củ liền nhau đấy. Cái này cũng được. Mua cho đi trải nghiệm cà chua nào. Đấy. Chua bao nhiêu cân? Cà chua à? 2 bé 5 thịt, to 10.000. Ba lấy đi lại. Thế là mình bán mang theo củ à? À, hay thế. Mỗi củ bao nhiêu tiền? Bán rẻ. 5. To này. À, hay ấy nhỉ. Hết rồi. Củ to là 10.000, củ nhỏ 5.000. Nhà đi tỏi. Đấy. Đang nhìn thấy nhạc kia hay. Tỏi bao nhiêu cân? 10. Tỏi à? 5. Xuống rồi, sợ mưa không dám bày. Thế nó mà mưa thì còn nước rồi chạy. Túi mới để hết đấy, nhưng mà không có chút mưa. Quang bán ở Chiêm Hóa trúng mưa. Cơn mưa to quá. Có mưa không? Hả? Trôi cả xe. À, mưa. Chiều qua mà. Chiều qua đấy, ở Chiêm Hóa đấy. Này, ra mua hành cho tôi về nhà 9 này. Gì đâu? Nào có nào 5 đâu luôn rồi còn. Này với này à? Tất thì lấy tất luôn này. Tất. Hai củ này bao nhiêu? Đấy, để về con cái Hát đấy đấy. Củ tất đi lấy 2 củ này. Tất cả 3 củ này cho. Đâu một đeo. Tất mà. Chính thức làm cả với em. Có là em bán để lái rồi. Đúng rồi. Mọi lần em này 20.000 à? 25.000 à? Em bác của chị nhá. Vừa nhà đó, phun nhà đó. Vừa nhà đó. Kém phun nhà. Hai củ này. 15.000 2 củ đi chị. 15.000 2 củ. Bao tiền? 2 củ. 20.000. Anh Hào có đi ăn thì đi. Ồ, nhưng mà mình người bắt. Đây bảo chị ăn. Lấy bác đi. Cái gì? Cái gì? Thanh lo, bán quần áo đi ngồi đây mà canh thanh lo. Chị không lấy đây à? Phải đi. Dao này, dao. Mưa rồi đấy chị ạ. Em gái đây có cần dao không? Chị cho mượn này. Thế mưa phùn Em có sao? vào trong mà. À, mưa phùn rồi đấy. Nào một kia à, rẻ lắm phải chưa? Có củ nào để ăn nữa không? 2 củ này có 25.000 của chị á, 2 củ này. Tại chị không lấy trước. Biết. Hả? Trần có phải cho bún đi. Đấy. Cho túi đi chị. Cho túi đi. Cho túi xanh. Lời phải cắt đôi ra. Nói chiều mới về thì đừng bóc vội. Thật đi, lên cho ta. Đúng thật. Thôi đây bán cho người khác, mình mua củ khác. Cho chị, cho tớ. Đấy, đúng rồi. Không, đổi nhau thôi. Đấy. Bảo gì? Chị Nhung ơi, chị Nhung. Để cả vỏ này nó không bị khô.
Hết à? Hết à? Hết rồi. Ôi dồi ôi, chị đi buồn chả được củ nào à? Cái thay cái này củ cái thay. Có nghĩa bán rồi. Bán hết rồi, không còn củ nào nữa rồi. Thôi em bán đi. Hết rồi chị. Này, cái đẹp mang tới. Đấy, lấy củ này cho chị này đấy. Củ này to này chị ạ. Củ này em chọn đầu tiên. Chị Nhung bảo em lấy. Ok. Nha. Tiền nha. Thôi, mày quá, đây là phòng được. Củ đang bóc kia của ai? Không của ai đâu. Chị lấy không? Có. Nấu ăn một bữa, đi thái thằng nấu. Chị toàn thái thằng chị nấu. Ớt ngon đấy. Đồ ăn này ngon lắm. Nhé. Ra đây đi các bạn. Ủa kìa. Cái giải ạ. Vâng. Cho cái ô lên mình mình. Cái ô lên mình còn giữ gìn hay tối nữa. Của đến mình nhìn đây đây. Giá cái gì? Kìa, nhìn này, bóc này ra này, giá cái gì? Bóc cái thịt, cái thịt. Mưa rồi, cho ô lên để thế. Để bóc cái đây cho chị Viên. Bỏ ra tí mang đi đâu được. Vào đây đi. Thế là mẹ này, phải mặc. Mừng quá. Không mừng đâu. Không mừng à? Mình nhiều háo quá. Rồi, về xong chưa? Cho vào đấy. Thế xong rồi. Cái ngon cái dây nhất thì cắt bỏ đi. Làm cuốn mà. Làm gì á? Ăn cuốn. Nhồi đi chị ạ, cả cái đấy nhồi ăn. Ngoan. Nhồi hết cái này. Để non thôi. Thế mà nó bỏ cái sợ mình cũng giả tiền hay sao ạ? Hôm nay Vợ chưa, vừa lấy một cái à rồi. chưa được chửi ai rồi đây. Chưa được chửi người rồi đây. Mẹ muốn làm puto ông lá cái gì là bóc cái cho chú Nam đi. Trên đây không phải Nhung lấy hết 3 củ nhé. Chị lại bảo nào? Thế thì em biết đâu được. Tại chị Nhung bảo chị ấy lấy chứ. Hết à? Sao bảo không lấy á? Đi làm. Củ thì em chả lấy củ to, em củ thì em lấy củ bé. Cá mang vào mặt mình đây. Cái này vẫn còn non này, thế mà bỏ đi phí thế. À, măng chua cũng được. Măng ớt thì ăn thì nhanh hơn. Quay không? Ớt thì nó khác cái bằng chua đâu, chỉ có nó thêm ớt. Đấy, chặt được bạn rồi. Thì nhà bà chỉ cần bỏ cái đốt nó đi là được. Rằng là thái ra làm măng ớt cũng ngon mà. Đấy, lấy cái này nữa, cái này nó mới bỏ. Thái cái lọ mang chua sẵn rồi. Đúng rồi, cái này phải luộc lên, cái này cuốn lên chứ nhỉ? Luộc lên xong là đây cắt khúc. Trọng ăn đây, chỉ cần làm ăn có chỉ cần luộc phát ăn luôn. Cần ngủ lâu không? Vào cách đi xa mà. Nó vào gần gần nữa.
nó được nhiều mà. Vâng, phải nói lên chứ mời mọi người đến thăm quê em. Đây là đi cho nó vướng miệng. À, kia đi á. Đấy cái loại 10.000 đấy. Đấy, để Đấy, 3 quả. Lấy hàng về đấy. Đúng nhỉ? Phải phát hết hàng luôn. Kênh nào để đăng? Ngồi trên đấy nghe có vẻ ấm nhỉ? Nóng lắm ấy. Khiếp. Bây giờ mà muốn gì nhỉ? Muốn giảm cân á. Muốn thôi, lại đi. Không. Đâu bên ngoài này là 12 000. Sẵn với nhau. 6 con là phải lấy cả 12 đấy. Anh ngon quá. 17 000. Giờ đăng lên đăng quốc tế vậy. Chỉ có nước khác để ngắm thôi đúng không? Không mình ngắm mãi rồi. Đấy. Cái mức này này là mình chưa phải lấy tiền đâu. Ở đây còn lấy ở vườn Hà Miên mà đắt thế này. Phải vào bản làng ấy mua cái thanh long ta ngày xưa ấy. Cái này là không lấy vậy. Để ăn xôi đã, phải ăn xôi tí thì cho cái đồ ăn xôi xong thì cho ăn. nó là pha màu đây này. Không. Đây nhá. Cái này hàng polo, nhưng cái này hàng cốt tông đầu. Còn cái màu pha đen này, pha đen. Mấy tuổi? Ôi, 25 cân chị lấy số to hơn đi. Mấy tuổi? 10 tuổi chị phải lấy cái dài hơn, không phải mặc ngắn đấy. Cái dáng này mặc đẹp này, tí chị là đầu cầm thật đấy. Chị lấy cái số to hơn, cái số này đi 10 tuổi nó cao cơ. Kể cả 25 cân như vậy là cái chiều dài của nó ấy. Phải để ý cái chiều dài. Ngay đây thôi mà. Áo này bao nhiêu chị? Đây, cái đấy xả 30. Có mang che không ơi? 30 000 à? Đấy giờ 10 hay giờ 12 chị? 10 mấy quả nhỉ? 2 cái quả quả bầu. cái này cái thuyền bò trong bọn đấy. Chị xem hết. Ngày đấy
dáng này mặc như đẹp mà chất nó chất đẹp còn tí một cái quai cao cao nó đấy cứ là cái sạch lại như thế là hình may không phải là hình ép nên giặt lấy giặt không sợ nó bay ra. bây giờ tiền ở đâu không cần tiền nào nào này á tiền á